Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay sẽ giới thiệu 3 mẫu slime mình vừa mới làm nha. Bạn nào muốn mua thì comment ở dưới để lại chỉ số điện thoại nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu thôi. Let's go. Mình sẽ bắt đầu từ những cái đầu tiên nha. Cái đầu tiên mình là đầu tiên là một con slime. Giờ đây sẽ là slime milk, gọi là milk là sữa bóng trắng nha. Rất đẹp milk là sữa nha, milk đây luôn. Để cho mà mình nhỏ lại nha. Cái này thì dàn đầy hũ, và cái này lại là booster nên là đau một trứng nha. Mà vẫn là sờ quá nên là trong suốt luôn đấy. Cho nên là bán đầy như này là giờ bán 20 mà mình là booster là mình bán hơi đắt một chút, 25 nha. Thế sao vậy này mình một trong suốt mình chưa được cho một trong suốt, là bạn nào lấy một trong suốt thì mình sẽ làm trong suốt nha. Cho nhỏ mọi người nữa nha. Rất là dài. Bên trong suốt này là suốt rồi đấy. Mình để cho nó các bạn vẫn lấy để thỏ luôn nha. Cái này 15k, rất là rẻ, cũng rất là nhiều. Mình đựng trong nó bản đây là cái không sợ dơ luôn nha. Mình cầm ngăn nữa này, vì để giờ mình đã lau sạch sẽ rồi. Nhưng mình làm cái rất là rẻ luôn, mình tính rất là nhiều. Em của cô cũng là em thích nhất trên màn hình nha. Đây em này mà không có rất đẹp. Và mình em này là slime vitamin, slime vitamin. Đây slime mấy slime này mình kìm mình kêu ra tròn để mình ra nẹp nên là không nói á. Siêu ra rồi. Cái này thì có rất đã. Sao cái này là cầm này, thật ra nó bị dính vào phần tay. Cái này để xuống lại là bình thường, mình sẽ chụp này đấy, rất là dính tay, nhưng mà nếu rẻ này xong mình trả ra là bị dính một ít
Bây giờ mình sẽ làm biểu diễn người lấy hũ. Mình sẽ có rồi nhắc của nó rồi. Đây. Ồ, 25k nha. Vậy video mình đã giới thiệu xong rồi. Bạn nào mua thì comment số điện thoại và địa chỉ nhà cụ thể dưới nha. Rất là hỗ trợ mình. Thank you.